Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ trình bày một món chay, đó là thịt khìa. Xài nấm bào ngư, loại to đó còn gọi là nấm đùi gà để làm. Mình xài là 320g nấm đùi gà, đem rửa sạch rồi cắt bỏ những cái phần mà thâm đen hoặc là nó mềm. Rồi mình dùng cái châm này để mình châm cho gia vị nó dễ thấm vô bên trong. Nếu mà bạn không có xài cái đồ châm này thì mình có thể xài kim hoặc là mũi dao. Cái loại nấm này á, nó ăn rất là giòn, cho nên mình dùng để mình khìa giống như là thịt thôi. Các bạn có thể bỏ vô chảo, nồi hay là son, bất cứ thứ gì cho nó vừa cái chiều dài của cái nấm. Mình thì sẽ xài cái nồi Instant Pot. Đồ ướp thì mình bỏ vô 1 muỗng canh hành tím. Nếu mà các bạn có hành baro thay thế hành tím thì cũng được, cũng sắc hành baro bỏ vô. Mình cho vô 1 muỗng cà phê bột ớt. Cái loại bột ớt này thì nó có mùi xông khói, bạn không có muốn xài cái mùi xông khói thì dùng bột ớt đỏ thường cũng được. Loại cay không cay tùy theo sở thích. Mình nêm vô là 2 muỗng canh nước tương. Đây là cái chất mặn của cho cái món này. Nếu mà các bạn không thích thì bớt nước tương lại, tăng muối lên. Dầu thì mình xài dầu mè, cũng là 1 muỗng canh. Cái muỗng mình đang đông đây thì nó cũng tương đương với lại 1,5 muỗng cà phê. Dầu hào, cái loại dầu hào này là dầu hào chay, nó hơi đặc, cái thành ra mình cho nó vô 1/4 cốc nước. 1/4 cốc nước là cỡ là 4 muỗng canh á. Mình khuấy nó ra, tại vì nó không có đủ chất lỏng để cho nó thấm á, thì mình xài thêm nước. Bạn thấy trong cái công thức này mình không có xài đường á. Bạn thích á, thì bạn bỏ thêm vô, chứ còn mình mấy cái phần khác thì mình thấy nó cũng đủ ngọt cho mình rồi. Mình cho vô là nửa muỗng cà phê hạt ngò tươi, hạt ngò khô cũng được. Rồi mình cho vô khoảng là nửa muỗng tiêu xay á. Rồi đồng thời mình cũng cho vô, mình không có xài bột nêm cho nên mình xài cái loại gọi là better than bouillon á, để là thêm chất ngọt cho nó. Có thể lấy cái nước này để mà mình chấm hay là mình rưới lên mặt á. Mình nấu với lửa trung bình, mình riu nó đến khi mà mình nấu 10 phút thì khoảng 5 phút á thì mình lật nó lại, bởi vì nó không có đủ nước sốt, nó không có đủ cover, nó không đủ che hết cái nấm đùi gà. Thành ra mình phải lật nó lại để cái mặt kia nó thấm. Rồi mình cũng sau khi mà mình thấy hai bên nó đều thấm rồi thì mình mở nắp ra để cho nó ráo. Nó gần khô thôi chứ đừng có để nó khô. Nó gần khô, nước sền sệt lại thì mình tắt lửa là từ từ nó keo lại à. Rồi thì cái món này là mình làm để mà mình làm ở trong cái mâm cơm cúng của mình á. Thì mình sẽ xắt nó ra. Có thể là mình trang trí nó với lại thêm ớt, hành, không phải hành, nếu ăn chay thì xài hành baro á. Còn đồ ướp á là các bạn tùy theo cái khẩu vị của mình. Vì cái nấm này nó cũng ngọt rồi, thật ra mình cũng không có cần là xài bột nấm, bột nêm hoặc là những cái chất khác. Nhưng mà tại vì có nhiều khi có những người mà họ quen ăn thịt rồi á, mà nếu mà mình nêm muối không á
thì sợ nó không có ngon, khó ăn á. Thành ra mình nêm những cái thứ mà như dầu hào rồi bouillon rồi để cho nó tạo thêm chất ngọt á. Chỉ có vậy thôi thì mình ra dĩa. Các bạn có thể ăn cũng tương tự như là mình tưởng tượng như là món thịt khìa của là bên mặn á, thì mình có thể mình ăn với cơm hoặc là mình ăn kèm với những cái thứ khác á. Vì mình làm cái này á, mình không có thời giờ mình làm nhiều món á, mình không có kịp để mà trang trí nó nhìn cho nó bắt mắt hơn á. Bạn có thể tùy theo cái thích của mình á, thì mình bày biện sao cho nó đẹp hơn. Sẵn dịp làm món chay này nó cũng ngắn quá, ra mình bỏ thêm cái phần mà mình làm cái mì căng á, từ mì căng mình làm ra thịt gà xé phay. Thì ở trong cái video mà làm thịt gà xé phay thì lúc đó mình chưa lên dĩa. Đây thì mình sẵn dịp, nếu mà các bạn nào đã từng xem video mà làm thịt gà của mình á, thì đây là cái mình sử dụng cái thịt gà đó để mình xé phay, là mình bỏ rau răm rồi hành, mình ngâm giấm đường, rồi mình dầu mè, rồi hành bao phi á, mình trộn vô tiêu ớt, là bạn ăn nó giống y là thịt gà thiệt luôn á, rất là ngon. Nếu bạn thích á, thì bỏ thêm bột nêm, bột nấm hay gì á, còn đối với mình á, như vậy là đủ ngon rồi. Thôi cái video của mình á, cũng dài rồi, mình xin tạm dừng ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.